hình ảnh bạn nữ trước phẫu thuật. Ở góc nhìn thẳng cũng như là góc nhìn nghiêng, các bạn có thể thấy là sống mũi tương đối là thấp, trụ mũi thì cũng tương đối là ngắn, đầu mũi cũng hơi to một chút. Vì cái sống mũi của bạn thấp, thế nên là nhìn gương mặt của bạn chưa có cái sự thanh thoát. Và hôm nay thì bạn đã lựa chọn thực hiện dịch vụ nâng mũi. Em cũng nhìn gương cái hình ảnh mũi của mình sau phẫu thuật rồi, thì em cảm thấy như thế nào? Sau khi nhìn gương thì em thấy khá là ưng ý với cả cái dáng này. Thì trong cuộc phẫu thuật thì em có cảm thấy khó chịu hay là đau hay là có gì mà em chưa hài lòng không? Dạ, trước khi phẫu thuật thì em thấy khá là lo lắng, nhưng mà sau khi làm được mọi người chăm sóc rất là cẩn thận và bác sĩ làm cũng rất là chu đáo ạ. Vậy là chỉ còn khoảng 1 tháng nữa thôi là sẽ bước sang năm mới. Tất cả các bạn trẻ muốn thay đổi diện mạo, có những cái khuôn mặt xinh xắn hơn thì mời các bạn hãy đến với Trung tâm Thẩm mỹ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để trải nghiệm những dịch vụ để làm mới bản thân. Xin chào tất cả các bạn.